hóa dục quần sanh thống ngữ bản vật diệu diệu huỳnh kim quyết nguy nguy bạch ngọc kinh nhược thiệt nhược hư bất ngôn nhi mập tuyên đại hóa dịnh sử quần linh thời thường lục long du hành bấm tấn khi phần tư tưởng oan truyền vô biên càng kiện cao minh vạn loại thiện ác tất tiên huyền phạm quảng đại nhất toán hòa phước lập phân thượng trưởng tam thập lục thiên tam thiên thế giới hạ ống thất thập nhị địa tứ đại bộ châu tiên thiên hậu thiên tịnh dục đại từ phụ cổ ngưỡng kiềm ngưỡng cổ tế tổng pha tông nãi nhận nguyệt tinh thần chỉ quân vì thánh thần tiên phận chỉ chủ trạm tịch chơn đạo khôi mực tôn nghiêm biến hóa vô cùng lũ truyền bửu kinh dị gian thế linh oai mạng trắng thường thi thần giáo dĩ lợi sanh hồng oai hồng từ vô cực vô thượng đại thánh đại nguyện đại tạo đại bi huyền khung cao thượng đế ngọc hoàng tích phước hữu tội đại thiên tôn.
nhân khí hoa thái thượng đạo quân thánh bất cả trì công bất cả nghệ vô vi cư thái cực chi tiền hữu thị siêu quần chơn chi thượng đạo cao nhất khi diệu hóa tam thanh đứng hoang hư linh pháp siêu quần thánh nhị hoạt thập ngũ phần tánh giang sanh nhất thần ức vạn diệu huyền thần biến tử khi đồng lai quảng truyền đạo đức lưu xa tây độ phán hoa tương tông sản bất viên phương sống chi bối đơn tích duy mang cai thiên địa nhân vận chi tiên đạo kinh hảo kiếp càng khôn hoang vận nhật nguyệt chi quang đạo pháp bao la cửu hoàng tỷ tổ đại thiên thế giới dương tụng từ ông vĩnh kiếp quần sanh ngưỡng kỳ huệ đức đại thần đại thánh chí cực chí tôn tiên thiên chánh nhất thái thượng đạo quân trưởng giáo thiên tôn. Nội điện văn thấy thượng cung cửu thập ngũ hồi trưởng kiện quả ư thị thơ chi phố ba thiên vạn hóa bồi quế thọ ư âm chân chi điện tự lôi trữ binh linh ư phụng lĩnh chi như ý từ tường ư ngao trụ khai nhân tâm tấn bổn ư đốc thần chi hiếu thọ quốc mạch tấn tiền ư trí chúa chi trung ứng mộng bảo sanh tùy từ mẫn khổ đại nhân đại hiếu đại thánh đại từ thần văn thánh võ hiếu đức trung nhân vương tân sách phụ nhỏ tông khai hóa văn tuyên tư lộc hoàng nhân đế quân trần chân chánh quang bửu quang từ tế